mình nhớ vợ mình sáng tác thôi. Tình gì là vì cái hồi tập kết năm 54 thì mình mới có 24 tuổi, 26 tuổi rồi đi ra quẻ bỏ vợ ở trong này. Mình nhớ vợ dữ lắm. Nhớ vợ. Thì tôi là quê ở Long Phước, Bà Rịa. Vợ tôi là quê miền biển Phước Hải, thuộc miền đất đỏ đó. Thành ở trong thơ gom hai chữ đó lại: kháng chiến 9 năm tròn không nghỉ, Pháp rút rồi đến Mỹ vào thấy. Nhiệm vụ chưa tròn anh tiếp tục ra đi, người miền Bắc kẻ miền Nam lòng vô vàn thương nhớ. Những lúc rảnh tâm hồn anh hướng về chốn cũ, nhớ vợ hiền và nhớ cả quê hương. Nhiều lúc dạo chơi trong vườn nhãn Hưng Yên mà cứ tưởng đang đi dưới bông xoài Long Phước. Sầm sơn mênh mông sông nước, rì rào gió thổi rặng phi lao, gợi lên Phước Hải đêm nào ngập ngừng trao đổi lối vào tình yêu. Ba hai ba ơi, ba hai ba ơi, lối vào tình yêu. Ôi, con ở nghiêng đây này, con nghiêng đây. Dạ. Đây cái những cái bài tình cảm lắm. Rồi Quang Hành, hát được về đúng luôn. Thời mình là một phố lúc quân hành, thời mình là một phố chiến tranh. Ta ca vang, chiến mê quá tháng ngày, lời cho mất trời cơn đất đời đào ca. Mãi mãi lòng chúng ta, ta mãi ca người lính. Mãi mãi lòng chúng ta, cây súng ta yêu sao lại với đôi nước mình, tình quê hương thành giây phút quân hành ca. Mãi mãi lòng chúng ta,